Nhân dịp năm mới, công ty cổ phần Việt Cobeo xin chúc quý khách một năm mới thật nhiều may mắn, an khang và thịnh vượng. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn sự tin tưởng và ủng hộ của quý khách cho chúng tôi trong suốt thời gian qua. Trong năm tới, chúng tôi sẽ cố gắng đáp ứng tốt hơn nữa về chất lượng sản phẩm và dịch vụ của mình. Chúc mừng năm mới Quý Mão 2023. Và còn rất nhiều lời chúc đến từ các nhân viên Việt Cobeo. Nào, hãy theo chân tôi. Hiếu ơi, năm mới em sẽ chúc Tết mọi người như thế nào? Chúc mọi người năm mới sức khỏe. Em chúc mọi người thật là nhiều tiền. Chúc mọi người năm mới bình an. Chúc mọi người năm mới phát tài. Em chúc mọi người năm mới may mắn ạ. Chúc mọi người năm mới thật nhiều hạnh phúc. Chúc mọi người năm mới vui vẻ, sức khỏe, làm được nhiều tiền ạ. Chúc mọi người năm mới 2023 luôn vui vẻ, hạnh phúc và bình an. Chúc mừng năm mới. Năm mới em chúc mọi người dồi dào sức khỏe, vạn sự như ý. Thế cũng mong thật với nhau.